Chào mừng bạn đến với kênh Trần Thến Review. Cô gái có khuôn mặt thanh tú, khung cảnh thơ mộng của làn khói bếp, nơi mang đến những thước phim sinh tồn chân thực giữa thiên nhiên hoang dã. Một bữa tiệc nướng nhỏ của cặp đôi nơi hoang dã thật ngon miệng. Mỗi hành trình là một cuộc chiến khắc nghiệt để sinh tồn và thích nghi. Thiết Nam vừa ăn xong bữa sáng dinh dưỡng nhưng không hề lười biếng. Anh ấy muốn làm một chiếc võ tiện lợi để đựng trái cây. Dù sao thì trái của hai cây rambutan cao lớn bên cạnh, từng thanh tre được anh chuẩn bị tỉ mỉ. Tất cả đều được chọn từ phần tre già chắc chắn nhất. Mỗi cây đều phải được lấy từ lớp ngoài cùng của tre. Khoảng cách giữa từng nan được tính toán chính xác, cần điều chỉnh khoảng cách phù hợp mới có thể tạo ra một đáy vững chắc. Kỹ năng thủ công kiên nhẫn luôn là thế mạnh của Thiết Nam, đặc biệt là ở những chi tiết hoàn thiện cuối cùng, cũng thể hiện được kỹ năng đan lát đủ tốt. Anh làm thêm hai cái tay nhỏ ở hai bên để đeo chéo ra phía sau, giúp giải phóng đôi tay trong quá trình di chuyển, thuận tiện hơn khi thu thập tài nguyên trong khu rừng rộng lớn. Anh tiếp tục đi thu hoạch bẫy đã đặt hôm qua. Tuy nhiên, trước khi đi, hãy cắm miếng thịt heo bên cạnh đống lửa để nướng chín. Như vậy, dù có thu hoạch hay không, ít nhất khi trở về, vẫn có thể có miếng thịt nóng hổi để lấp đầy bụng. Một lần nữa đến bên cây đại thụ, thân cây to bằng người. Việc leo lên những cành cao không hề đơn giản. Cành cây cao hơn 10 mét, một trong những cái bẫy đã bị kích hoạt. Tuy nhiên, điều khiến Thiết Nam bất ngờ là bên trong lại là một con chuột rừng. Ở độ cao như thế này, mỗi lần thu hoạch đều tiêu tốn rất nhiều sức lực. Săn bắn trong hoang dã là như vậy, dù sao thì việc xảy ra bất kỳ tình huống nào cũng là hợp lý. Cũng không có gì lạ khi chuột rừng hoang dã trong rừng, chúng có kích thước thật lớn, sinh tồn trong rừng luôn đầy rẫy bất ngờ. Chúng có thể đã không còn hài lòng với thức ăn trên mặt đất. Trước tiên anh ném tất cả các bẫy xuống đất, mình cũng cần hái một ít rambutan tươi để bổ sung dinh dưỡng, dù sao thì cũng đã lên đây rồi. Quay trở lại trại, mặc dù chỉ có một con mồi bị bắt, nhưng may mắn là kích thước cũng khá ổn, ít nhất cũng bằng lòng bàn tay. Sau bữa ăn, việc tự thưởng thức một chút cũng không vấn đề gì. Lúc này miếng thịt đã được nướng chín mềm vừa đủ, cả chuỗi được cắm xuống đất, dao dựa đa năng, nhìn có vẻ dễ sử dụng hơn so với dao ăn kiểu phương Tây. Lại một bữa ăn vội vã, ăn xong lại thưởng thức vài quả vừa mới hái, hương vị tươi ngon và mọng nước, vừa làm phong phú thêm việc hấp thụ dinh dưỡng, vừa bổ sung nước cần thiết cho cơ thể. Tuy nhiên, hành trình sống sót một mình hơn nửa năm luôn mang đến cho Thiết Nam những bất ngờ vào những thời điểm thích hợp. Người phụ nữ mặc áo dài màu đen, mang theo một cái giỏ tre ở phía sau, đã vượt qua núi non và dòng nước để đến được khu rừng nguyên sinh này. Dáng người nhỏ nhắn, duyên dáng và dễ thương. Tuy nhiên, cô ấy rốt cuộc là ai? Là một người thách thức chuyên về sinh tồn trong hoang dã, hay có thể là vợ chưa cưới của Thiết Nam? Tất cả vẫn còn là điều chưa biết. Nằm bên cạnh khung cảnh yên tĩnh của núi xanh và nước trong, ngọn lửa chạy nhỏ, nguyên liệu tươi ngon đã được sắp xếp gọn gàng, cắt thịt một cách nhẹ nhàng, gia vị được chuẩn bị tỉ mỉ, cho vào từng chút một. Chỉ cần từ việc thịt heo cần được ướp trước là đủ để thấy cô ấy sau này sẽ là một người vợ hiền thục. Các bạn đừng quên đăng ký kênh Trần Thến Review để theo dõi những hành trình sinh tồn hấp dẫn tiếp theo. Đôi tay nhỏ nhắn mịn màng, từ từ gọt bỏ vỏ khoai tây. Thật sự lo sợ cô ấy sẽ cắt phải ngón tay của mình. Làn khói bếp nhẹ nhàng, từ từ bay cao giữa thung lũng. Thiết Nam chắc hẳn đã phát hiện ra tín hiệu nổi bật này. Những vách đá dốc cũng không thể ngăn cản bước chân tìm kiếm của anh. Nhìn trái nhìn phải, Thiết Nam đã nhìn thấy người phụ nữ. Anh ấy trước tiên đã chào hỏi. Cô gái nghe thấy âm thanh, cũng đang vẫy tay chào. Thì ra cô gái yếu đuối này thật sự là vợ chưa cưới của Thiết Nam. Đây chắc chắn là sự kết hợp giữa người đẹp và chàng trai nơi núi rừng hoang dã. Cô gái chắc hẳn quá lo lắng cho Thiết Nam. Sau nửa năm, cuối cùng cũng gặp lại anh ấy. Chắc hẳn cô ấy đến để chuẩn bị cho anh một bữa ăn thịnh soạn, một bữa tối có gia vị. Mặc dù ở trong khu rừng nguyên sinh hoang vắng này, nhưng cũng đủ để khiến Thiết Nam cảm thấy hạnh phúc. Không gian như chững lại trong vài giây, chỉ còn tiếng gió nhẹ và tiếng lá cây xào xạc. Một cuộc gặp gỡ tưởng chừng đơn giản nhưng lại đầy ý nghĩa. Giữa nơi không ai nghĩ có thể gặp người quen, những xiên thịt tinh tế được nướng từ từ trên lửa than. Mặc dù hai người đã lâu không gặp, không có nhiều giao tiếp, nhưng cách bày trí với rau xà lách ở dưới cũng đủ để thấy được sự chăm sóc của cô gái. Đây chắc hẳn là bữa ăn ngon nhất của Thiết Nam trong nửa năm qua. Những động tác nhẹ nhàng và e thẹn, ngoại hình trắng trẻo và dịu dàng. Câu chuyện giữa người đẹp và quái vật trong cổ tích cũng giống như vậy. Tuy nhiên, hạnh phúc khi gặp nhau luôn ngắn ngủi. Sau những câu chào hỏi đơn giản, Thiết Nam lại phải trở về với vòng tay của khu rừng nguyên sinh. Nếu bạn có một cô gái như vậy làm vợ, bạn có sẵn lòng sống một mình trong khu rừng nguyên sinh này trong suốt 360 ngày không? Theo bạn, cuộc gặp gỡ này chỉ là tình cờ hay có ý nghĩa đặc biệt? Một con gà rừng đã bị treo trên bẫy, với bộ lông đuôi dài và móng vuốt sắc nhọn. Nướng một con gà nguyên con trong khu rừng nguyên sinh này, đó mới là tận hưởng tối đa của việc sinh tồn trong hoang dã. Thiết Nam hôm qua đã cảm nhận lại sự ngọt ngào của tình yêu. Hiện tại, anh ấy đã khôi phục lại tinh thần chiến đấu. Anh ấy sẽ tiếp tục chinh phục nhiều vùng đất lạ hơn. Thịt lợn rừng đã được xông khói đang ở sau lưng, mang theo nguồn lửa di động. Bên cạnh một tảng đá lớn, anh dừng bước. Nơi đây tựa lưng vào một cây cổ thụ hàng trăm năm, xung quanh có bụi rậm xanh tốt đủ để tạo bóng mát, giúp anh có thể sống thoải mái hơn trong khu rừng nhiệt đới này. Anh nhóm lại đống lửa. Đây là tài sản duy nhất khiến anh yên tâm. Một khoảng trống vừa vặn ở mặt sau của viên đá, nơi trú ẩn mới sẽ được xây dựng ở đây. Đo đạc khoảng không gian tổng quát, chặt đủ tre, thân cây được gọt nhọn làm dầm chịu lực chính, dựa lưng vào vách đá để xây dựng, không chỉ tiết kiệm nhiều bước lặp lại, mà còn có thể phát huy tính ổn định đến mức tối đa. Còn đối với những nơi tương đối mát mẻ như thế này, thiết kế sàn nhà nhất định phải chọn kiểu treo. Dù sao thì những con kiến lớn bản địa có sức chiến đấu mạnh mẽ như thế này, không phải là chuyện đùa. Biết đâu trong lúc ngủ say, có thể bị khiêng đi ngay lập tức. Chiếu tre được dệt từ tre măng vừa rộng rãi vừa thoải mái, toàn bộ được trải trên bề mặt. Giường siêu lớn đã hoàn thành. Còn về việc xử lý tường, thái độ của Thiết Nam luôn rất khắt khe. Cây tre đã được đo đạc chính xác,
ở hai bên tương ứng, khai thác ra những vết nứt dài xuyên suốt, ngay cả những mảnh tre được xen vào đều có khoảng cách hai bên trong và ngoài, sử dụng sự khác biệt màu sắc của mảnh tre, tạo ra những sọc tự nhiên cho thị giác, không chỉ đơn giản và thanh thoát mà còn có một vẻ đẹp nhất định. Hãy xem lại những cửa ra vào và cửa sổ được thiết kế tỉ mỉ này, dù là bố trí hay thiết kế, đều thể hiện sự theo đuổi sự tinh tế của Thiết Nam. Việc xây dựng tường đã hoàn thành, cửa ra vào và cửa sổ đã được dự trữ, vẫn cần xử lý và lắp đặt thêm, buộc lại khung có kích thước phù hợp với việc các mảnh tre được lắp ghép hoàn hảo. Hai cánh cửa sổ có thể kéo ra kéo vào cũng đã được hoàn thiện hoàn hảo. Còn về việc xử lý cánh cửa chính, Thiết Nam cũng vẫn rất tỉ mỉ để có thể tạo thành sự thống nhất hoàn chỉnh với bức tường. Các mảnh tre đan chéo nhau cũng được sử dụng theo cách phối hợp bên trong bên ngoài. Cuối cùng, sau 2 ngày làm việc, ngôi nhà tre độc đáo trong hoang dã đã hoàn thành hoàn toàn. Vấn đề cư trú lúc này đã được giải quyết hoàn hảo và các tiện nghi sinh hoạt tương ứng. Thiết Nam cũng quyết định trang bị đầy đủ. Không xa khỏi trại, ở đó có nguồn nước suối mát lạnh, chặt ra các khúc tre thông suốt để dẫn nước ngọt chảy đến trước nhà. Như vậy trong cuộc sống sau này cũng có thể mang lại cho mình sự tiện lợi đủ đầy. Và cái ao nước tự nhiên vừa hình thành này, chỉ cần dọn dẹp một chút là được, có thể xây dựng một phòng tắm ngoài trời riêng tư. Những cây tre được buộc gọn gàng, xây dựng những bức tường chắn, hình dáng của cánh cửa chỉ cần che khuất từ thắt lưng trở xuống. Cởi bỏ bộ quần áo đã không được giặt trong nửa năm, thoải mái tận hưởng sự mát mẻ và vui vẻ từ nước suối. Một nơi căn cứ hoang dã yên tĩnh và thư giãn như vậy, thật sự là bao nhiêu người mơ ước trong lòng nhỉ. Ngôi nhà tre độc đáo, căn nhà kho rộng rãi, bàn ghế theo phong cách nguyên thủy, trải nghiệm tắm rửa thư giãn. Hơn nữa, tất cả chỉ dựa vào một con dao, hoàn toàn được làm thủ công, không thể không ngưỡng mộ khả năng sinh tồn xuất sắc của Thiết Nam trong hoang dã. Tuy nhiên, 3 ngày bận rộn liên tục, thịt lợn rừng đông lạnh đã được dự trữ vừa hết sạch, cũng đã đến lúc khám phá những nguồn tài nguyên xung quanh có thể sử dụng. Dù sao đây vẫn là một khu vực hoàn toàn mới lạ. Một khu vực mặt đất đã bị đào bới, vết cào của móng vuốt vẫn còn rõ ràng. Rõ ràng đây là do gà rừng gây ra, nếu có thể bắt được chúng thì không chỉ là món ngon, nếu may mắn, việc phát triển một đàn gà của riêng mình là hoàn toàn có thể. Những dây leo có mặt khắp nơi, sự kết hợp hoàn hảo giữa độ bền và sự mềm mại là lựa chọn hàng đầu để làm bẫy. Đến rìa của dấu vết, các mảnh tre được xử lý và chỉnh sửa thành đáy của bẫy. Phương pháp làm bẫy hoàn chỉnh không khó, chỉ cần đảm bảo chất lượng là được, đảm bảo đủ cân bằng và sự di chuyển tự do của các chốt là có thể hoàn thành. Khu vực xung quanh, Thiết Nam đã liên tiếp đặt 3 cái bẫy, tuy nhiên, liệu có thu hoạch được gì không, có thể còn cần chờ đợi cả một đêm. Bình minh của buổi sáng đã lặng lẽ đến, Thiết Nam đã sớm lên đường đến cái bẫy. Cái bẫy được thiết lập cuối cùng rõ ràng vẫn chưa hoạt động, dù sao thì vị trí của nó vẫn còn khá xa so với nơi phát hiện dấu vết. Tuy nhiên, liệu những cái bẫy còn lại có thu hoạch được gì không? Thiết Nam vừa mới đến trong tầm nhìn, đã phấn khích chạy lên, có vẻ như cái bẫy đã bị kích hoạt, những bụi cây xung quanh cũng có phần lộn xộn. Con gà rừng đã bị treo chết trên cái bẫy siết chặt cổ nó. Trước khi chết, chắc chắn nó đã phản kháng dữ dội. Dù sao thì cả đoạn dây leo đã quấn quanh thân cây bên cạnh, gỡ con mồi xuống. Cái đuôi siêu dài này, cũng như chiều dài của móng chân ở giữa, rõ ràng đây là đặc điểm của gà rừng. Nhìn vào kích thước này, nặng hơn 1 cân, đủ để có một bữa ăn ngon lành. Trở lại chỗ ở một lần nữa, lông cứng trên cánh có thể dễ dàng bị nhổ, nhưng để xử lý sạch sẽ hoàn toàn, cần phải nướng nguyên con trên đống lửa để dễ dàng lột bỏ. Dù sao thì những lông tơ nhỏ ẩn dưới lông không thể kéo ra một cách thô bạo. Nước suối được dẫn đến để rửa sạch bề mặt một lần nữa, sau đó trải qua quá trình xử lý tinh tế. Một xiên gà rừng nướng than lớn đã hoàn thành, đặt nguyên con lên đống lửa, sử dụng nhiệt dư của than để nướng. 1 giờ chờ đợi, gà nướng vàng rụm hai mặt, thật là một bữa tiệc thịnh soạn. Những cú cắt và xé mạnh mẽ trên bàn ăn, nhét từng miếng lớn vào miệng, biểu cảm tận hưởng. Mặc dù chỉ có một mình, nhưng cuộc sống như thế này có lẽ mới có thể gọi là sinh tồn thực sự trong hoang dã.